Hòa Minji nhoi hết cỡ tại chuỗi cưới của cặp Puka, Vinh Tuấn Kiệt, nữ ca sĩ có mặt xuyên suốt ba tiệc cưới tại ba nơi khác nhau của cặp đôi Puka, Vinh Tuấn Kiệt. Không chỉ gửi lời chúc phúc, cô còn khiến không khí náo nhiệt, sôi động hơn với những màn nhoi hết cỡ của mình trong đám cưới tại Đồng Tháp, quê nhà cô dâu Puka ngày 16 tháng 11. Hòa Minh Di tiếp tục là một trong những cái tên nổi bật bên cạnh Lê Dương Bảo Lâm, Lâm Hùng, Hải Triều, Ngọc Phước, mang đến sự sôi động. Ban đầu, cô mặc áo dài nền nã và điều khiển bàn đi chơi phái động nhạc trước khi tiến vào những màn nhảy múa lầy của mình, Hòa Minh Di diện áo bà ba hồng nền nã trong tiệc tối ngày 15 tháng 11. Giọng ca không thể cùng nhau suốt kiếp hạn chế hát, nhảy trong tiệc vui có nhiều đồng nghiệp như Lâm Hùng, Đàm Vĩnh Hưng, Huỳnh Lập, Duy Khánh. Sáng ngày 16 tháng 11, Hòa Minh Di viral trên mạng với hình ảnh hóa đi chơi trong đám cưới bạn thân. Khán giả bình luận Hòa Minh Di trở lại. Quậy tiếp cho chúng em theo dõi chị ơi, đây mới là đi ăn cưới. Dưới loạt ảnh nữ ca sĩ vui trong đám cưới, ca sĩ sinh năm 1995 tái hiện khoảnh khắc đội thùng từng vai rồ trên mạng khi dự tiệc cưới đồng nghiệp ở Khánh Hòa. Người phụ họa cho cô trong màn múa lân mừng cưới là diễn viên Ngọc Phước. Hình ảnh hai nghệ sĩ nhiệt tình leo cây đang lan truyền trên mạng và nhận nhiều bình luận hài hước. Đúng là Hòa Minzy gặp Ngọc Phước chỉ có vui lên nóc nhà. Tối qua diễn nét Thùy Mị là thấy không đúng lắm rồi, là Thùy Mị giữ chưa? Hôm nay leo lên tới cây rồi không biết sẽ tới chuyện gì nữa. Trước khi có màn leo cây hòa minji và ngọc Phước phụ họa múa lưu cho phần trình diễn của ca sĩ đàm vĩnh hưng màn trình diễn còn có sự góp mặt của bb trần hòa minji được cho là nghệ sĩ chịu chơi nhất trong tiệc cưới của cô ca Gin tuấn kiệt nữ ca sĩ nói cô dự tiệc cưới với tâm thế bản thân nên vui hết mình bản chất con người cô là hoạt bát nên không tránh khỏi hình ảnh buồn cười xuất hiện trên mạng xã hội